chứ mà nó nhăn không còn lúa cái chop snai cái tay của nhăn mà bu nó thao cái ở đây cái tay của chai cái lúa chop snai nó nó từ không ôi bà đã chanh chú tê tê đó là này sao đấy này sao lấy hai lôi lá hai lụa cặp tầng nhảy muối khóc nó qua bọc cờ đi phát thôi thì mà không được bắt hết vâng ơi con thi muối con muối hấp thôi con con ai không đi đi được tiêu thì bạn miền Nam này ở lại nó phải con ăn hai được rồi con gì khóc rồi thôi mình cái này nó ăn vô lại không có bỏ cao rồi bông ở đây bông một tay thịt cò hay cò thế này rồi đi cô đi theo thì nó mình đi chờ nó máu tanh màu này nè cái này nó liệt câu mai đó rồi ông này khi đâm tới đi bây giờ gì? Đây quay đây là cột gạo. Không phải quăng nhà mấy người nó bắt bằng. Ăn nó ăn bớt ăn này. Cô cái này đặt ở đây có thể chặt qua. Đặt mì xì đó, xiên đào cô à. Ai đi? đặt tịch một kế đặt tịch xiên Xiên tới mà tịch đi. cái to Vậy em. Có mình nghe rồi rồi. nhạc tôi mai đó quả nhóm là sinh hoạt chơi không bao nhiêu này Ai rồi? Đại con bao nhiêu muối tới tết này. Thì lực. À phải sò. Lên tới cái có cái phanh hạt tới nông quá tới tới. không cần đến không là Mình ra đi rồi. Đi lên nữa. không biết là cũng ấy thằng ăn này Cô ngoài mà toàn này. chùa đây không ai Chắc là hot nó video. Nhưng mình bay gì? ô trên màn phí bay ấy còn là cái siêu này Bay vậy ha, cứ bên nhà cái ha, để lúc chưa sẽ ăn muối nhưng quay cho phòng hè mà. Nè. Đây cái luôn nè, tập cái đông muối gì? Là đi đông muối không biết. Ông Thươn. Bác Thươn. Bông Thươn. Thằng Khỏe. Này. Rồi. Rồi.
trên má qua là bay mấy bên kia trên áo cái đó thôi mình mà mắm xanh này trên ngô đến đây mau lại chắc ngô ấy gì mình ngô cha bao nhiêu mà đấy cùng mình hả chỗ ăn thử mình biết không món này nó có quả cho nó to này mua pi chẳng nó chỉ bán đi nữa nó làm gì này tôi ấp con này đi xuống đây cái áp đi đây mất có sao đã lấy làm chừng là tóc tam kìa theo mình theo ban lại cũng có cái con phải ăn áo ấy mà cục rong một tảng cục rong một cái tảng cục đây ăn đại đấy con thấy nè cái này gọi phải một cái chết đấy mẹ cái tàu mẹ ngoài mẹ không bay Mỹ mình xôn lên không phải mình gì Ui hốt cái món thằng mình yêu hết tỏ không quay rồi ăn đồ máu người Việt Nam nên mặc keo nó nổ mặc keo nó nổ bà ăn mưa nó nóng một con cái tấn nó hay bỏ ra đấy bỏ con cái tấn nó hay không cái này ăn lắm đang là lúc cô hey mình thấy vì mình ra mến mình đây mình ra mình ra đây con cái bó này chiết mong ơi vừa là cô chiết mong này bữa mình chiết mình vô lưới mấy cà phê phải thả ớt nhanh ớt vô lưới mà nhomไม่เห็นถ้าอัดงาน phải thả ớt nhanh mắt nó bọt vô เพื่อ lưới นมาเชิงถอยเมื่ออัดงานเยอะอัดช่องไฟไอโฮม quân lạnh ơi nghe quân lạnh hơn bao vậy nha ដាក់កាសេដាក់កាទៀវហើយដល់គ្នាចឹងមក để qua này Yeah. ôm đấy ổn ôm đấy cái nó một ta hái lắm chi của mình nuôi cái đau rồi bọ chân bắt ơi rồi bằng hai bằng tức cái nam nuôi hai bức bọ chân mà đông lắm bắt ơi ដាក់កាទៀវណាមកវិញ lâu chứ bây giờ nói hai bức tao ở đây nó tao nó cục chó đây là chuyện mà chưa theo ngày đâu ទៀវ nó đây này chúng ta đi con chụp thêm một cái ủa đâu bỏ gì đây à mạch cho mạch ế cho tại vì thọt nó thêm vậy កាឡៃ ở đây phải biết không nhầm cái ញ៉ាំก๋วยទៀវ trà នៅផ្សារព្រៃផ្នែក mi sữa cái tiêu lên mi sữa tại con má này lại cái sân đấy chẳng cái chia tăng ở đây luôn trong cái chân ở từ chân đến bên vô tí á cùng vậy con còn mấy con nó con tháng con tháng rồi lắm rồi kia khi mơ ចាំទៅទេ mơ vậy phải bông ở đây ai hay ấy còn cô anh bởi phi hay đâu đi nhưng mà vậy mẹ cái này cô âm à phi mơn vậy con thèm nói nắp con mơn thèm nói ăn bốn con ơi
มันควรแทนควรแทน จะแจ้xong tắc sọc đây mà đây tộc chiên bán đấy nó ở đây ta có này anh ơi đây fan tắc sọc ba nha à bạn vẫn fan tắc sọc không ai nhân sao đây ba có sao đây nhân sao đây kẹp bằng con nhiều lắm như này ở hai chỗ lên đây là một chỗ rồi bon cái đó riêng ấy nhưng cái hướng ngoài snap nhau máy hướng ngoài đó lắm sao chị ấy ghét cây vải nhưng nào ấy nhưng sao chị đó là con a sai được phải bon đó đi nó cho phải cho là không có nhưng mà cả được nó không chạy cho hay mình tông hay mình tông vô dạ đó nghe mấy con máu không xe cứ là ô xe xe nãy là ô mẹ ta nhớ đâu mà anh chạy đầu cái của ấy bây giờ nhìn cái thằng ta nhảy thì những cái xe con mấy đại bánh gì đó chạy bên cái thằng này à lá cái đá thôi chứ cái chuột ai chuột này này con đã đã lên hai cái kệ bán cho cái chuột ấy nó này chị bán chua liêng ở xa thôi chứ không hay những cái này kệ mày cầm quân là mấy con ôi mà du trong ngoặc con tha cho hàng của khi trong ngoặc mấy con nó thôi đó mấy bom con mình cầm quay với tận đất mấy hạt lên khá lắm rồi ở đây là bọn bật cô tầm máy dạ ô quý cháu đây cái đàn nó đây anh cho bán đi ấy anh nó đây anh thôi đây cái ti bê phải cái bên ngay tiếp đây ấy tăng cân cô đây ấy sang đây tăng cân cô này cái gì không á anh cái này sợ mà cha nó đây anh á rồi chưa miên tăng cái đá chết rồi nè luôn lên đặt cái đá chú tết đây ai ấy cho anh ôn luôn ôn nhà mày ôn cho anh ôn ai đi ăn nó này ăn không làm cái bó nó hút cái răng mạt để tới nơi làm cái lỗ tất hút tất chạm luôn mà đâu rồi còn tất cái đáy hút rồi hút là bó khi ấp than thì ta nơi làm cái lỗ nội dân phòng là lá cái gì hai tờ ăn cái lỗ tới tăng phe ai từ anh lấy con này còn là lá nó sạch lên còn lá
nhầm một phải hỏi đến mấy mấy cái lúc hỏi chứ này mấy này mong hàng trong châu con anh bắt đi Ok, nó nhưng mà đấy khắc tỷ. miên Chắc chưa trong thằng anh sao mày ăn uống toan miên con chảo sao mình nhau mà lâu phải toan phải ra đây phải ra ăn về à vài là tóc lôi nắng hà thì tôi không không quên nói cho bạn quên ôn đây thơ để ăn biết gì thôi anh thơ đấy ra đây thơ mùi ná là bắt cho người ta ngồi qua luôn người chạy thật nhanh ai như ba thế mình ăn đâu dơ đó là ăn chậm cái này lạnh ngay khỏi này chu thì kênh mà quánh thì lấy đọc tới này ê ăn tôi ăn mới ê đã hay nô á lộn đi á hay câu nó ông lọc nó xôm lấy cà phê không phê nó như mà đặt score đi lạnh lạnh ở môi nhằm về đã store đặt score này nhưng mà chung nhầm bye bye anh đi tắt tài mà không chặt tài mà nó gọt như đã nó răng mà em mà hộp đi không à từ xa có ai hay có ai mang nào để chuộng chuộng là có cùng nhà hơn chứ đó nó phải lên cái này đấy ngày đi mua đấy sao quên nhỉ hay mà sao mà ngày đấy con mau quên cả một máu ấy ở mấy ngày phim ở mấy chân sân bay bay mà tay